Xin chào mọi người. Thì sau khi mà mình đã unbox cái bàn phím thì hôm nay mình sẽ unbox cái keycap, là cái dành cho bàn phím như thế này nè. Thì cái keycap này mình mua ở một cái shop ở trên Shopee, shop của người nước ngoài. Thì mình sẽ mở cái keycap ra nhé. Họ có tặng thêm cho mình một cái dây dán nè, cọ quét nè, cọ nè, cái đầu lấy thế này, nguyên một bộ. Đây mình sẽ show cho các bạn. Đấy. Đây thì để trong túi khá là xịn nha mọi người, rất là tốt. Và bây giờ đến keycap thì họ để trong một cái hộp. Đã rất là đẹp. Thì mình sẽ thay từng cái keycap lên cho mọi người xem. Spay ra, nở cái bút spay ra thì hãy gỡ hai bên này, xong rồi gỡ ra như thế này nhé, gỡ ra như thế này, gỡ hai bên hở ra.
sự khác nhau giữa profile OM và profile XDA đó mọi người. Và để tổng kết lại cái video này thì mình sẽ nói về cảm nhận của cái bàn phím, về cái keycap, cũng như là mình sẽ nói về hướng dẫn sử dụng. Tại vì cái video trước mình chưa có nói về hướng dẫn sử dụng của cái video này, của cái bàn phím này. Thì so với việc đánh bàn phím đó tối như này thì cái này nó quá là hợp lý. Kiểu như nó có phím số cho mình dễ đi làm, và nó có đèn và nó tiện, bởi vì nó không dây mà nên rất là tiện. Chỉ trừ cái việc là nó hơi nặng hơn so với cái suy nghĩ của mình, đó là nó nặng hơn thôi. Còn về cái keycap mà keycap stock của nó thì
đánh nó rất, cái tiếng nó rất là mỏng manh, tại vì nó chỉ có một lớp thôi. Còn cái keycap này là keycap double shot nè. Keycap này á, là profile là XDA nha. Thì profile XDA thì nó rất là phẳng như thế này, nó như bằng phím laptop vậy á. Không biết là các bạn đã thấy trong, không biết là mình quay có thấy không, nhưng mà nó sẽ thấy như thế này đấy. Còn cái bên profile stock của hàng RK đó, nó là profile OM và Cherry thì thường người ta sẽ sử dụng nhiều nhất, tại vì nó rất là dễ đánh, nó không có bị nhầm. Ví dụ như đánh như thế này đó, hơi dính nhau như thế này, nó hơi lộn tí đó thôi. Chứ còn mà nếu mà ai đã quen cái việc này thì mình nghĩ là qua XD này nó không có vấn đề gì đâu. Đó thì cái shop này bán bàn phím phải nói là rất là hợp lý nha, giá rất là rẻ mà còn được tặng thêm bộ dụng cụ. Đấy, mình được tặng thêm một bộ dụng cụ. Đấy, mình rất là cảm ơn, rất là thích. Và mình sẽ nói về cái bề mặt của các bạn của cái keycap này thì nó hơi nhám một chút thôi, không nhiều. Nên là khi mà đánh nó sẽ thích hơn, mà đó cũng là cái nhược điểm, bởi vì mình hay ra mồ hôi tay thì nó sẽ hơi dơ nếu mà mình dùng mình không lau chùi ấy. Đấy thì đấy chỉ có cái đó thôi. Còn cái bàn phím, còn cái phím của RK, phím stock á, thì nó trơn hơn, nên là nó kiểu nó sẽ sạch hơn. Ở này nó hơi nhám, nhưng mà mình lại thích những cái thứ mà dễ dơ bằng cái bàn tay mà. Và nói đến nhiều sử dụng nha, thì những cái đèn này đó là như thế này. Và cái đèn đầu tiên nó là của phần numpad đây, số 1 này, numpad lock này. Khi mình bấm vào đây nó tắt, bật vào đây nó sáng. Ok. Còn cái thứ hai mình chắc là dễ biết rồi, nó là cap lock lên đây, cap lock và cap lock đi. Ok. Cái thứ ba đó là cái đèn này có gì nó đang ở chế độ Bluetooth và kết nối ở thiết bị thứ nhất. Còn kết nối ở thiết bị thứ hai thì nó sẽ là đèn màu xanh, và kết nối thứ ba sẽ là đèn màu vàng hay là màu gì đó. Nói chung là 3 màu đèn sẽ khác nhau. Là như thế này, là bạn chỉ cần bấm win cái này là FN đó. Đây đó, màu xanh này, mình để coi thì thấy không đó, màu xanh. Rồi đây cho thứ ba, xanh lá đấy, đây đó là mình đang sử dụng cái laptop là màu đỏ, còn màu xanh dương con thứ hai là cho cái điện thoại được luôn nha. Đấy, và cái này tiếp theo nó là mình không nhớ nha, hình như là cho cái này USB 5.0 sao ấy. Còn cái nút cuối cùng là sạc pin, thì sạc pin đó thì chỉ cần tắt hết, tắt off nha, xong bật nó qua tắt off luôn. Chỉ cần tắt off xong rồi gắm dây sạc vô thì nó sẽ sáng. Cứ để mình chặt đi rồi nó sẽ tắt, rồi nó tự sạc. Đấy, thì mình gắm dây vô, mình vừa dùng mình sạc cũng được nữa. Nói chung là việc sạc của cái bàn phím này nó không có quan trọng, tại vì ví dụ như hết Bluetooth thì mình gắm dây, thì đấy, rồi trong khi mình gắm dây sạc thì mình bật Bluetooth, mình vẫn đánh, mình vẫn chơi trên này được luôn. Thì đó, nói chung là nó khá là thích, quá là phù hợp với cái công việc của mình, rất là tiện ấy. Thì đó, thì còn cái cảm giác gõ của nó thì mình sẽ để video so sánh khi mình gõ với keycap stock và khi gõ với keycap XDA thì nó sẽ khác nhau như thế nào ha. Vậy còn chế độ sáng của nó, thì mình sẽ bấm on lên thì nó sáng nó sáng thế này đấy, còn on lên sáng thế này. Rồi bắt đầu là mình sẽ bấm nút FN và nút print và nút chụp á, FN với print như thế này đó, đây đó. Nhưng mà bây giờ nó sáng, mình sẽ đi tắt đèn để cho mọi người thấy cái đèn nó chậm một xíu nha. FN đó, một chế độ nè, đấy. Đây một cái khác, đây là sóng nha, sóng đối lại nè, đấy. Tiếp theo đây là sáng ngang, đấy. Đây là sáng từng nút nè, sáng từng nút. Đây, tiếp theo đấy, tiếp theo sáng lung tung nhé.
Đấy, quá là đẹp ha. Thường thường khi cắt stock là các bạn sẽ thấy luôn được cái chữ cái, nhưng mà khi cắt này thì nó không có xuyên led nha, chiếc đa không xuyên led. Đấy, và trở lại chế độ bình thường, chế độ. Và khi mà bạn bấm FN luôn và bấm nút đi xuống thì giảm đèn này. Đấy, đấy, khi nháy cái này là đã giảm hết rồi, đừng giảm nữa, đừng bấm nữa. Đấy, tăng lên, tăng hết cỡ rồi, đừng tăng nữa. Đấy, như vậy. Còn khi á các bạn đổi qua chế độ đây, đổi qua đây nha, ví dụ như nó đang 76 như thế này nha, chậm hơn này là chậm nhất rồi, mày đừng có tra cái tốc độ chạy chậm nữa. Đấy, nhanh hơn, bấm vào đây. Nhưng mà tốc độ nhanh hay chậm thì nó cũng không có thấy rõ nhiều ha. Đấy, thì đây là về cái led. Đấy, về cái led của nó. Đấy, thôi gì nữa. Về cái keycap này là hai cái keycap artisan keycap nha, là keycap thủ công ấy, thì nó dao động rất là nhiều giá, mọi người có thể mua nó trên Shopee nữa, thì nó từ 100 mấy cho tới 2-3 triệu cũng có. Cái của mình thì được một người bạn tặng, thì hắn cũng rất là đam mê phím và cũng làm phím luôn, cũng Lube, cũng đi cắt CNC khuôn, cũng đi làm này, và có rất là nhiều, hắn có rất là nhiều cái này đẹp. Và sau khi mình nói là mình đang chơi cái này, mình đang tìm hiểu, thì hắn nói là khi nào mua đi tặng cho, đã là được 2 con rất là đẹp, để hai cái đèn riêng biệt, nút delete và nút ESC. Đấy, nói chung là cảm thấy rất là thích. Đấy, thì không biết là trong tương lai mình có làm không, nhưng mà mình có ý định là lót foam. Mình cũng rất là sợ việc lót foam nó sẽ bị nặng, nhưng mà thật sự rất là thích cái tiếng đầm đó, cái tiếng nó đầm. Cái tiếng này nó rất là khác so với cái keycap stock rồi, nhưng mà mình lại thích cái tiếng đầm hơn rồi. Đấy, nói chung là mọi thứ đều rất là thích về cái bàn phím này và về những thứ mà mình đang có được từ nó. Vậy cái video này sẽ kết thúc. Và nếu mà mình có làm Lube phím, Lube switch, hay là đổi switch, hay là làm cái gì đó, có một cái phím mới chẳng hạn, thì mình sẽ ra video khác. Cảm ơn mọi người đã xem.